Lệnh Sphere, vẽ khối cầu, các cách gọi lệnh từ menu và Draw và Solid và Sphere. Cách thứ hai, nhập lệnh trực tiếp từ bàn phím, gõ từ chìa khóa Sphere. Cách thứ ba, dùng chuột tích vào biểu tượng vẽ khối cầu Sphere. Ví dụ, tôi đi vẽ khối cầu bán kính 20. Dùng chuột tích vào biểu tượng vẽ khối cầu. Tôi chọn điểm ở giữa và tôi nhập vào bán kính 20. Như vậy khối cầu này bán kính là 20. Số lượng đường ở đây là tương đối ít và khó nhìn. Bây giờ tôi tăng cái số lượng đường lên bằng biến isoline. Ví dụ tôi nhập vào biến isoline 16. Isoline ở đây đang là 4 thì ít đường quá, tôi nhập vào 16. Enter. Và bây giờ tôi vẽ lại khối cầu bán kính 20. Tôi tích chuột vào một điểm bất kỳ, tôi nhập vào 20. Enter. Như vậy ở đây số lượng đường là 16, nhiều lên thì tôi nhìn với khối cầu này nó dễ hơn. Đó là lệnh Sphere. Lệnh Sphere, vẽ khối cầu, các cách gọi lệnh từ menu và Draw và Solid và Sphere. Cách thứ hai, nhập lệnh trực tiếp từ bàn phím, gõ từ chìa khóa Sphere. Cách thứ ba, dùng chuột tích vào biểu tượng vẽ khối cầu Sphere. Ví dụ, tôi đi vẽ khối cầu bán kính 20. Dùng chuột tích vào biểu tượng vẽ khối cầu. Tôi chọn điểm ở giữa và tôi nhập vào bán kính 20. Như vậy khối cầu này bán kính là 20. Số lượng đường ở đây là tương đối ít và khó nhìn. Bây giờ tôi tăng cái số lượng đường lên bằng biến isoline. Ví dụ tôi nhập vào biến isoline 16. Isoline ở đây đang là 4 thì ít đường quá, tôi nhập vào 16. Enter. Và bây giờ tôi vẽ lại khối cầu bán kính 20. Tôi tích chuột vào một điểm bất kỳ, tôi nhập vào 20. Enter. Như vậy ở đây số lượng đường là 16, nhiều lên thì tôi nhìn với khối cầu này nó dễ hơn. Đó là lệnh Sphere.